Đêm đã tối mưa càn mưa gió rét, đống tro tàn nó bố túc liều tranh. Hai vợ chồng bạc bạo chạy lánh quanh, bưng chén bắp đi chỗ nào cũng dồn. Đây giờ ngủ bác gái ngồi sâu cụt, hai vợ chồng ngào ngàn nụt cho trôi. Bà trở ra và đai tiếng vơ dời, già đây đột vợ chồng tối chết rét. Chuyện mới chở chuyện đi thì hết, biết giờ ai lúc trăm tuổi tàn ơi. Thằng con trai đi về quốc đã lâu rồi, sợ nó chết không trong ngày gặp nó. Trong nó sống về buồn hái nấm cộ, kéo mù hoang đành lẹo trên tro tàn. Con ơi, con về con thần bầm gán nghìn vạn nước, thương con không kể xiết, ông la mù mù mi rằng chết chê. Không mù ơi, nó không chết đi đâu, vạc súng ra là thân phải da dầu. Muôn vạn kệ chắc chí đâu đâu mà sợ chết, mù không lo ngày mai đây đợi kiếp. Gạo không còn, lúa chẳng có hụt mũ, ruộng vườn không cày cày bỏ khô. Lại nghĩ chuyện báo dòng dọ dọt, gạo hết sạch sâu địa chí mà đánh bại. Mù không nghe chính phủ nổi bên đình, ta có tay có mắt thả làm tính. Gió nạt thấy tất kéo tôi lại cày, khi mô mù mội tôi lại đủ say. Ai cũng càng chiến cho đến ngày độc lập, ai hay rong bừng lầy nước đục. Cảnh thương tâm hai vợ chồng, gia đương thay trâu cày cày để nuôi ta. Miệng lẩm bẩm chá thằng tấy ác nghiệp, mong độc lập đến ngày ra thiệt. Mong độc lập đến ngày ra thiệt để... Về nơi đây. Hả? Về nơi đây à? Mong độc lập đến ngày ra thiệt để nơi đây thấy cảnh hy sinh. Về nơi đây là hàng ngàn vạn sinh linh sống như thế mà gia đình như thế. Thọ đến đây càng báo càng bề, bình thì tiến càng chiến đấu đầu càng rơi. Thấy càng ngạ liên miên, tù càng chuộng áo ớt sần vũ biến quyết liệt. Quyết chiến đấu trào lên như kỳ vợ, về nơi đây là ớt sần bất vong. Về nơi đây là đau khổ vệ lâm vong, ái chiến đấu cho ngày mai độc lập hết